anh thì kéo anh lái lên từ đường phố cho xe hơi không có đường vô cho công nhân ăn mì bằng xô ở khi mưa xuống uống nước bằng con. Chỗ em gọi là căn hộ còn chỗ anh họ gọi là ổ. Thế giới anh xài tiền Việt còn thế giới em xài tiền đô. Em đổ xăng thì được đầy mình anh đổ 5.000 nó không cho đổ. Đi ngoài đường anh gặp được em anh xin số thì em say no. Nắng vàng hôn từ tháng 3 vàng đi qua dần xa ta sẽ lại bóng tuần nàng vest từ răng ta đang ra hãy off dần ta đứng đánh ta nguyên dần trai chuyển ra mình cao bờ vai dần sai đôi thủ vai nằm ta không một ai đàn ra chẳng còn khả năng chống đỡ. Em đã biết sẽ không thể yêu ai khác ngoài anh ra, lòng em đã hết chỗ không để dành ai khác ngoài anh ra. Cứ vào tim em chìa khóa đây chỉ muốn duy nhất anh cầm nhiều hơn cả thích giờ em yêu à vì... Thật lòng hỏi em ngủ chưa, ngoài trời thì đang đổ mưa, sáng nắng chiều mưa buổi trưa thì bão ơi à ơi à ơi à. Tập yêu đi em đã lớn rồi, em tập yêu đi em đã lớn rồi. Về bên nhau xây nhà ta đôi ta cùng ấm no, yêu nhau đậm hơn khi ta anh thương cánh phù và cái khổ. Chắc theo anh để anh tổn thương, trái tim nhỏ nhói em chấm lên. Đừng xin lỗi để anh có thể cảm thấy yên lòng. Đừng lừa rồi để em cô đơn trong chính căn phòng. Đừng quay lưng để em một mình với nỗi đau này. Đừng buông tay, rời xa chốn này. Ai chẳng muốn mình xinh, ai chẳng muốn lên sóng được lung linh. Em cũng muốn được khen được ngắm nhìn. Phải biết mình có thiếu sót ở đâu, em cũng biết mình có thể bay cao. Sống ao nhưng em không hề. Bác à, cháu rất thích con gái của bác. Từ lúc cháu gác tên đường, cháu đã nghĩ từ cánh lên xã. Ý của cháu là cháu tương tư, chứ không phải là vì cháu hư. Nếu như bác thấy phù hợp, thì chúng mình sẽ là một đôi ạ. Lần đầu tiên xin tự giới thiệu anh là Long đại ca là con bà Bảy. Đặc điểm nhận diện là đẹp trai thông minh, mỗi lần nhạc lên là quẩy. Preste atenção, é só catucadão, catucadão, catucadão. É só catucadão, catucadão, catucadão. Nếu cuộc đời này chỉ toàn là dối trá, em mặc kệ tất cả mọi thứ ngoài trừ anh. Nếu chẳng đường dài này mình vấp ngã, điều tốt nhất là ta sẽ đứng dậy cùng nhau. Em là Queen ở trên Instagram, cảm ơn ba má em vì đã thật khéo tay. You're a little piece of art, em như guitar, muốn chú tâm vào em không thể làm việc khác. Chuyện tình nhiều đây, em đang nhiều thêm, baby fooling around because anh có nhiều fan. Playing games không cần thiết đâu, ta yêu nhau nên xin đừng giết nhau, hãy cứ cùng nhau qua đêm này ta cả trôi. Ta cố gắng cho tình yêu ngủ quên, xa vời như anh không có mà là nơi kết thúc. Trời chiều vàng u, một bên nhìn từng đôi sông, hai ô vô cánh gọi. Bởi vì xa sông, vô tình xanh xa bờ bên xót xa. Đồ con chó nó dẫn em vào kết nắp xong ly bưng để ăn lùi gà. Anh dẫn đi ăn chả cá, cây 5.000 ở ngoài hàng ra nó chở em. Nắng vàng hôn từ tháng 3 gắng im con dần xa, ta sẽ lời con buồn nàng. Tết từ răng ta ra, phải off dần ra, đứng đánh ta, nguyên dần trai chuyển ra, mình cao bờ vai dần xa. Đôi ta một vai nàng ta, không một ai lần ra, và của em là cứ. Chẳng còn khả năng chống đỡ, em đã biết sẽ không thể yêu ai khác ngoài anh ra. Lòng em đã hết chỗ, không để dành ai khác ngoài anh ra. Cứ vào tim em, chìa khóa đây, chỉ muốn duy nhất anh cầm. Nhiều hơn cả thích, thích, giờ em yêu à. Vì baby bàn tay làm ngủ sớm chiều, đôi xứng sao bằng tiểu thư đại ca. Rồi lòng không thương anh mà nước mắt tuôn nhanh, đau thấu mây trời. Biết thấy khi xưa đừng trên đường, dãy nắng dầm như nào ai lường. Anh mắt đôi môi thằng Cường nó đi với em trong Ferrari, còn anh thì kéo. Anh nói lên từ đường phố, cho xe hơi không có đường vô, cho công nhân ăn mì bằng xô, ở thêm mưa xuống uống nước bằng con. Gọi là căn hộ, còn chỗ anh họ gọi là ổ. Thế giới em xài tiền Việt, còn thế giới em xài tiền đô. Em đổ xăng thì đừng đầy mình, anh đổ 5.000 nó không cho đổ. Đi ngoài đường anh gặp được em, anh xin số thì em say no. Thành phố lớn, Tết đến càng cô đơn, kẻ buôn ba chỉ muốn quay lối về nhà. Về bên nhau nghe nàng xuân kể chuyện, Tết tháng ngày bữa cơm nghèo đoàn viên.